đây để chọn rồi. Bây giờ mình tập trung cho cháu thêm một thằng ngắn mũi dây chạm sát với chính đai cùng với cái vòng hoa này luôn. Thì bây giờ cháu làm lễ tưởng niệm nữa. Sau đó mình sẽ bao vòng hoa về tất cả các lễ này lên đặt cái đai luôn. Bây giờ mình đứng cháu thêm một thằng ngắn nữa.